Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn tất cả những kinh nghiệm của Hana khi làm món bánh bò nướng đường thốt nốt. Bánh rất là mềm dai và thơm béo, đặc biệt có nhiều rễ tre và không bị xẹp. Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn để ý tất cả những gì Hana chia sẻ thì sẽ dễ dàng thành công. Cho dù cô bác, anh chị và các bạn sử dụng bất kỳ lò nướng nào cũng vậy. Nguyên liệu chính để làm món bánh bò này đó là trứng gà. Hana sử dụng 5 cái trứng gà. Mỗi trứng cân luôn cả vỏ là 65g. Trước khi làm vài tiếng, cô bác, anh chị và các bạn nên đập trứng vào một cái rây. Sau đó dùng nĩa đánh sơ để cho trứng từ từ nhỏ giọt qua rây. Trong thời gian này, mình có thể đi làm những công việc khác. Khi nào thấy trứng đã rây hết thì mình mới bắt đầu đi làm bánh. Sau khi trứng đã lọc hết qua rây thì mình sẽ đi nấu phần nước đường. Hana sử dụng 340g nước cốt dừa, cho vào một cái son bắt lên bếp, thêm vào 220g đường thốt nốt hoặc là đường dừa. Đường cô bác, anh chị và các bạn nhớ cắt nhỏ ra để cho mau tan. Công thức này Hana cảm thấy vừa ăn, nên cô bác, anh chị và các bạn nếu muốn ngọt hơn thì mình nhớ tăng thêm đường và 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ khuấy đều lên. Phần nước đường này cô bác, anh chị và các bạn không cần phải nấu sôi. Khi đường tan hết thì mình cho vào 1 muỗng canh dầu dừa. Dầu dừa giúp bánh mềm và thơm hơn. Vì chỗ của Hana đang là mùa đông nên dầu dừa bị đặc lại. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần khuấy đều, sau đó để cho nước đường nguội bớt còn ấm tay, khoảng 45 độ C. Khi nước đường đã nguội bớt còn hơi ấm tay thì mình sẽ rây bột. Phần bột Hana sử dụng 170g bột năng, 10g bột mì đa dụng và 10g bột gạo. Mình sẽ rây đều hỗn hợp này lên. Và mình cũng lọc phần nước đường ấm này qua rây để giúp loại bỏ cặn. Sau đó khuấy đều hỗn hợp này lên. Phần bột này cô bác, anh chị và các bạn bọc kín lại để nơi ấm khoảng 1 tiếng cho bột nở. Chỗ Hana đang là mùa đông nên Hana để tô bột trong lò vi sóng khoảng 1 tiếng. Trước khi nướng bánh khoảng nửa tiếng, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để khuôn trong lò. Sau đó mình mở lửa ở 170 độ C và làm nóng. Vì khuôn của Hana là loại chống dính nên không cần phải thoa bơ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng khuôn khác, mình nhớ thoa bơ chống dính cho khuôn. Để làm bánh thành công thì bắt buộc phải có nhiệt kế để mình đo nhiệt độ lò cho chính xác. Khi khuôn đã đủ độ nóng thì mình bắt đầu đi trộn bột. Phần bột nở thì Hana sử dụng 6g, muối nở thì mình chỉ sử dụng là 5g. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng cho trực tiếp vào bột mà mình cho vào một cái chén. Sau đó múc vào khoảng 5 muỗng canh bột, trộn đều lên. Mình làm như vậy thì phần muối nở và phần bột nở sẽ hòa quyện vào bột hơn là mình đổ trực tiếp vô. Sau khi khuấy đều, mình sẽ đổ phần chén bột này trở lại tô bột. Và cho hết phần trứng gà vào. Và dùng phới lòng trộn thật là nhẹ nhàng khoảng 30 giây cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Phần bột này mình sẽ lọc qua rây thêm một lần nữa cho bột được mịn. Thông thường khi nướng bánh, cô bác, anh chị và các bạn hay bị xẹp bánh. Ở giai đoạn này, nếu cô bác, anh chị và các bạn để ý những gì Hana chia sẻ thì mình sẽ làm rất là thành công.
Nếu cô bác, anh chị và các bạn lấy khuôn trong lò ra thì nhiệt độ sẽ bị thay đổi đột ngột. Phần bánh này sau khi làm xong rất là dễ bị xẹp. Vì vậy, trước khi lấy khuôn ra, mình sẽ mở bếp lò ở lửa nhỏ. Lấy khuôn ra, mình sẽ đặt ngay lên bếp ở lửa nhỏ. Làm như vậy thì khuôn vẫn còn nóng, không giảm nhiệt độ đột ngột. Rồi mình sẽ đổ bột qua một cái rổ. Giai đoạn này, cô bác, anh chị và các bạn không cần phải gấp cho khuôn trở lại lò, vì mình có để lửa nhỏ ở phía dưới. Mình cứ đổ từ từ cho hết bột. Có rất nhiều cô bác, anh chị và các bạn thắc mắc tại sao lò cũ thì mình nướng được, nhưng mà qua lò mới thì mình nướng không được. Cô bác, anh chị và các bạn để ý lò có quạt hay là không nha. Nếu lò có quạt, thông thường mình sẽ nướng nhiệt độ thấp hơn nhiệt độ công thức là 15 độ C. Khi đã đổ hết bột, lúc này cô bác, anh chị và các bạn mới cho khuôn bánh trở lại lò. Mình sẽ nướng ở 3 nhiệt độ. Lần 1, cô bác, anh chị và các bạn nướng 35 phút với nhiệt độ 170 độ C. Sau đó mình sẽ hạ xuống 160 độ C nướng thêm 10 phút nữa và 120 độ C thêm 10 phút nữa, tổng cộng là 55 phút. Trong 55 phút nướng, cô bác, anh chị và các bạn đừng mở cửa lò nha. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thử bánh, trong bánh chưa được chín thì mình sẽ tiếp tục đóng cửa lò lại và nướng thêm 10 phút nữa. Sau khi bánh chín hoàn toàn, mình sẽ tắt bếp, mở hé cửa lò để thêm 20 phút. Sau 20 phút mình lấy bánh ra, lật úp bánh xuống và để cho tới khi bánh nguội hoàn toàn thì mình sẽ cắt. Khi bánh nguội hoàn toàn, mình chỉ cần lấy dao đẩy nhẹ bên thành bánh là bánh rất là dễ dàng để tróc ra. Đó là tất cả những gì Hana hiểu biết để làm món bánh bò nướng vừa mềm dai vừa thơm béo, nhiều rễ tre mà không bị xẹp. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn đều thành công với món bánh bò này. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món bánh ngon hoặc là món ăn ngon vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.